hội đang rầm rộ đoạn clip một vụ tai nạn giao thông xảy ra giữa một đoàn tàu đang di chuyển với một xe công nông đi trên lối mở tự chế, giao nhau với đường ray. Đoạn clip cho thấy người điều khiển xe công nông đã bất cẩn, thiếu chú ý quan sát trước khi đi qua đoạn đường giao nhau giữa đường bộ và đường sắt. Hậu quả là một cháu nhỏ ngồi trên xe công nông đã ra đi mãi mãi. Đây cũng là bài học đắt giá cho những người tham gia giao thông tại các đường mòn tự mở, giao nhau với đường sắt. Phải chú ý quan sát trước khi đi qua đoạn đường giao nhau với đường sắt.